giếng khoan, hình lá, một cầu một sâu, một cao. Tức là mình không dùng cái đấy đi. Vâng, mình không được đấy, chiều nước vào là có thể đi ra. Còn đây là khoan lọc rác này. Từ 3 đến 7 vi sinh một hay là 2 lần. Hoặc tìm vi sinh bên ngoài tốt thì đó là vi sinh bên trong. Đấy, nhìn tháo ra. Bẩn thế. Không. Mấy ngày thì sao bẩn thế? Cười gì? Nhớ vào nhá, nhớ giá chưa? Đấy, ok là trong các tiếp là dùng cái đấy đứt tay đi con ạ, không phải hay ho gì cái thước đấy đâu, đứt tay đấy. sẽ hướng dẫn cho đây thì xếp đồ nhá. Xếp không cần hướng dẫn anh. Gì đến biết xếp à? Gãy là con ơi, cái cánh quạt nó bằng nhựa đấy. Không có biết cái hướng dẫn đâu. Nó bác thì nó không đi nhỉ, nên xin nó con nhỉ. Em cứ chỉ cho anh là được rồi. Được rồi, cứ xếp ví dụ vào đấy thôi. Đây là xếp đĩa nhá. Đĩa thì nhỏ xếp dày mà to xếp thưa. Đấy. Rồi ok. Cái này chỉ tượng trưng thôi, anh biết rồi. Cái này để bác đi không? Đĩa là test luôn. Cái bác đỡ rửa bẩn. Xem độ khỏe không phải như nào. Con này mình để chú làm. Xem cái thanh nó có đủ khỏe không? Nó chế tạo chắc là đủ. Test. Đồ khô quét thì sẽ máy không rửa đâu. Khi nó quét thì mới rửa. Thì kệ nó cứ cho vào nó rửa đến đâu hay đến đấy. Gọi là test thôi mà, test độ bẩn thôi mà. Chưa. Đồ nhỏ nhỏ thì xếp dày, đồ to xếp chưa. Thì có thể đổ nước nó sẽ phi được. Cái này con này các con cứ động vào nhỉ, nói từ nãy giờ. Cái này nó chịu được bao nhiêu ký? Các bạn nó chịu được bao nhiêu ký? Cái này thì em cũng chưa giờ thử. Mình lắp mình chưa được. Em bây giờ máy là đây là số ban này. Xếp là đồ là xếp nghiêng. Bác nhớ là bác con xếp đây. Bác Cứ xếp cả vào đây, xếp cả cái đĩa đây. bát nhỏ xe bát to xếp dưới kia. Xếp cả cái đĩa, cái bát kia thủy tinh cho hết vào. Test thử thì kiểu gì cho được. Chưa được. Đây con này là xếp xong rồi chả hết dọc cái bát to đĩa lớn. Xếp đây. Nếu xếp xong rồi mình thải xuống này. Còn nếu mà đĩa thì mình xếp nâng lên. Đĩa thì nâng lên, cái xếp xong thì đặt xuống. Không có xoong nào đây à? Mở ra. Bật điện đấy nhá. Nó đĩa nhựa nhiếc là cho hết vào được đúng không? Được ạ. Con cho mấy cái đồ kia vào ra, cốc chén ở trên kia cho hết vào đây này. Cốc ở trên game đây này. Đấy. Đấy. Lịch nhỉ? Không đây. Biết gì mà sếp? Đấy là Em sếp cho em cốc vào cái này để đũa. Cốc. Cho vào rửa luôn mẻ. rửa thật á? Thắt rửa đùa. Cho hết vào. Cho cả nước thủy tinh. Được, hết được. Cho phun đi. Còn thì cứ thò tay vào đấy làm gì nhỉ? Để chú xếp ra. Yến nó con vậy ạ. Cái gì cũng hay.
Lười. Dọn đồ mình không dọn. Nhà của chị, nhà của Yến, Yến. Cái phòng của Yến sao Yến không dọn đi? Yến. Anh đi sao anh không dọn mà Yến không dọn? Đây này nó không có đũa thì bỏ cái ống đũa ra cũng được. Em dọn mà. Chị không thấy em dọn gì cả. Đồ váy viết thì không nang lên. Đồ của em chứ đồ của ai? Đồ của người à? Ừ? Đi. Tức là cái đồ đặt vào trong nó cũng không cần phải cố định đúng không? Đúng rồi. Bỏ cái giá đũa này ra này cho nó rộng, có được không? Nó có đầy đủ là gì hướng dẫn chú ý. Không chú ý. có Có những cái phải chú ý để xem. Đũa như nào mình biết? Đó. Đây coi như cái que đang thử là đũa đi, cắm vào rút ra ví dụ. Nó cũng chứa được nhiều đồ hết. Rửa thật hả chị? Đi gọn thằng bên chị xem là để còn rửa. Em có rửa được không mà em nói? Rửa thật đúng không? Đúng rồi. Cho em đấy rửa nhá. Nó tắm luôn không? Sao phải táy máy đi nhỉ? Đi ơi. Đi. Ghét nhất là nói mà không nghe. Tất cả mọi đồ là phải úp xuống, không có cái nào ngửa lên và để nghiêng. Được rồi, thôi lại lại ví dụ rồi thế. Chị khi chú ý là tất cả các đồ xếp nghiêng là tại sao phải xếp nghiêng? Mà Rồi em biết rồi. đấy, các cái đồ này nếu mà xếp úp này đúng không? Sẽ hứng nước đậm nước đây. Đấy, thế nào khi nó không sao Thì nó không sẽ khô. không khô được. Rồi. Xếp đũa thì một chú ý thôi. Đũa là tất cả các đồ Đây, đũa. đây, đũa. Đây lấy cái này sao? đấy cái que kia. Nhá. Đũa thì nó là hoa cái này mình chú ý inox đầu rất là nhỏ. Nếu như mình xếp lên chập nò nó xếp nò Thì nó lọt vào cái khoản cái hỏng. Tất nhiên rồi, chứ tất gì cả các đồ nhỏ sẽ lên trên. Đấy. Cái hai là dao hoặc kéo thì các đồ nhọn nó sắc cắm dưới. Khi mình lấy đồ va chạm với chân tay. Các cái đồ mà dài như chẳng đũa xào hoặc là muỗng canh. Ôi, cháu đang học rửa bát. Không phổ biến rửa bát. Các đồ bằng sắt thì không nên rửa, không được rửa cái máy. Hoặc đồ nhôm vì sắt nó sẽ bị dỉ, nó rửa nước nóng hoặc có thất, hoặc là nhôm nó sẽ bị sùi. Rửa bằng inox thôi. Hoặc là các đồ bằng nhựa thì mình chịu nhiệt, nhưng mà không chịu nhiệt sẽ là bị chất. Lấy cái kia. Đấy, lấy kia đưa chúng. Đấy, Việc đấy, coi như là đũa đấy. Bin ơi, việc đấy là của con đấy, không phải việc của mẹ đâu. Rồi. Con không Dài, biết. dài. Rồi. Còn sau khi tôi xong ô lên chạm thì đây Những cái kia không nhét vào được nữa này. sẽ để rửa. Đó, Những cái kia không nhét được nữa. phun rồi. Đây này. Thôi đừng có. Lại là cũng nhét nhiều thứ rồi. Đây là chất làm bóng này, bóng đổ đây. Thế là bóng này Bóng nó lai tròn, đổ từ 10 đến đổ một lần này, từ 15 này, tròn này. Nó sẽ có đèn báo. Thế cái loại mà nó có cả 3 trong 1 nó có chất làm bóng. Có bản chất nó có hết rồi. Cái bột đấy thì là ấy đúng không? nên dùng bột hay nên dùng viên? Tùy thôi, nhưng mà độ viên là độ tẩy cao nhất, nhưng nó sẽ nếu mà dùng đúng cách tính chất nó sẽ tan hết. Bột thì sẽ dùng hơn, bột phải là dung dịch. Như nào nhỉ? Rồi, Đây người ta Đằng sau là viên đúng không? bình thường nhìn này mắt này là biết này, có đầy hay không này. Rồi, ok. Ok, nhìn này rồi. Con sân bảy à? 4. Ra vào nào. Ra vào. Nghe ơi. Con sân bảy. Đấy, nó đen xì đó. Đây, Nó đây. biết rất là biết là đầy. Khi đầy nó sẽ đai đen xì. Gạo con cấp đi rồi. Viên là sao? Viên này là Đây là trong mấy viên bộ? đây là viên rửa này. Trong mấy bộ ạ? Viên này là có làm sao này? Em hỏi đó.
Thôi Cái gì? ghế. Giặt chưa? Giặt qua chưa? Không giặt ở bên trong có đầy xi măng Đây là viên rửa là viên viên rửa là viên tổng hợp all in one gồm có 3 chiếc để rửa, muối, bóng và chiếc để rửa. Thì bản chất trong các viên rửa nó chỉ có một hàm lượng nhất định. Thì một viên rửa này có thể rửa từ 8 đến 12 người ăn, từ 5 đến 8 người mình trong một nửa, còn từ 5 4 người ăn thì mình trong 1/3. Một viên là bao nhiêu người ạ? Từ 8 đến 12 người ăn. Người cứ chia nửa ra. Còn từ 5 đến 8 người mình trong một nửa. Cậu cầm á? Cậu có mở không? Cậu cầm. Cháu có đi cùng đâu. Để Cất đâu? đi, lần sau chưa tiếp. Sau khi xong rồi này, chú ý khi mở cái nắp này nhá, là nguyên thì cái nắp này phải gạt ngang này, cho là Đừng gạt. uống nước lạnh. Nó có trong này nó có điều khiển đồng bên trong. Khi nào đến rửa, cái này rửa nó sẽ hút nó mở ra. Cháy như đây thì không đến đường 7 này, 7 là sẽ làm tốt Ngấm nhại đúng không? Đúng rồi. Sau khi có tiếng hành nóng nắp. Nào, bật nguồn này. Thì bóng mình cho khi nào đèn báo bóng này, báo đỏ như này, đấy là mình bổ sung bóng. Muối mình không cho thì nó sẽ báo đỏ, nó không ảnh hưởng. Tất cả các Muối báo đây này, ạ? đúng rồi, đây là muối. Bóng này, muối này, vòi nước. Thì đây là đèn báo rửa bán tải này, mình sẽ tăng cường này, hoặc là khóa chức năng trẻ em. Còn đây là 7 chức năng rửa. Đầu tiên là bật nguồn này, chỉ chế độ eco, chế độ cài mặc định sẵn. Nếu mà khi bật lên nó sẽ eco rồi thì mình bật khởi động, nó đã khởi động luôn. Còn nếu để chỉnh chế độ hình như nào? chỉ đây, Đây là các chế độ đây như là nào chọn đấy chế độ, đúng rồi. Chế độ này là cái gì? Kỹ này, thông thường, tiết kiệm, đường đi cốc, Kỹ, thông thường này, tiết kiệm này. hoặc trên này có tiết ghi kiệm chú là này. eco. Trên này có thể ghi chú này. Ok. Đấy, kỹ, thông thường, tiết kiệm, đi cốc, rửa nhanh 90 phút, rửa nhanh và rửa trắng sơ. Chế độ rửa trắng sơ là chế độ rửa 15 phút. Này. Là chế độ ăn 2 bữa rửa một lần. Hoặc là chế độ rửa hoa quả là do rửa bằng nước lạnh mà buổi trưa thay vì mình ăn mình ngâm nước trộn mình cho vào đây bật chế độ rửa 15 phút, nó sẽ làm khô mà làm ướt món rửa, nó không bị khô bị két. Còn chế độ rửa 30 phút là chế độ rửa mình rửa bằng bát sạch, bát cho mình chọn nước ngoài để trưng tủ này, hoặc xuống nước ngoài không ăn dưới ấy. Chẳng có cỗ thì tùng đấy. Nhưng bát này là bẩn rồi. Đây là gì ạ? Còn đây là chế độ rửa 90 phút này, chúng ta qua quán chứ là nó dùng dầu mỡ, là nó sẽ ít dầu mỡ, như quán phở và bún phở. Còn ni cốc là nhiều, tùy nhiệt độ, quán bia và cà phê. Còn gia đình là dùng 3 chế độ trên, hoặc một chế độ rửa trên sâu. Chế độ rửa trên sâu là chế độ rửa nhiệt độ cao nhất và áp suất phun lớn nhất và nhiều rửa sạch nhất. Đây là gì ạ? Bà chú xem Đây trong là chế độ rửa kỹ này. Im. Đây là nút sấy tăng cường. Sấy tăng cường. Đây mà sấy tăng cường. Nó sẽ kéo thêm 10 phút nữa. Thế đây là gì ạ? Còn tiếp theo đó là chế độ rửa. Đây là nút chọn chương trình, cài chương trình này. Cài là chương trình này, đây là sấy tăng cường. Sấy tăng cường. Đây chính là rửa bán tải nhá, rửa bán tải này. Khi vào đây là nó rửa bán tải này. Thì nó không rửa, vẫn rửa bằng 2 khoang, nhưng nó chỉ là giảm thời gian rửa và giảm thời gian đun nước. Đấy, chứ không phải là chọn một trong 2 khoang cả, mà rửa tất cả 2 khoang luôn. Nút đây nút là hẹn giờ rửa này, hẹn giờ rửa này gia đình ăn không cùng giờ với nhau này. Chẳng hạn như 1 giờ sau có người ăn cuối cùng, đấy, thì cả gia đình ăn hết rồi thì hẹn 1 giờ sau có người ăn nốt thì mình hẹn một chế độ 2 tiếng. Đấy, xong rồi khởi động thì máy 2 tiếng sau bắt đầu hoạt động. Nó tự chạy đúng không? Đúng rồi, 2 tiếng sau bắt đầu nó chờ. Thì người ăn sau 1 tiếng sau người ta sẽ ăn xong xếp vào xong lại đóng lại. Thế thôi. Còn nhà máy chờ đã sẵn hết rồi. Một trẻ con này là có nghịch nhất này, nó khóa chức năng trẻ em này, là để với cháu khi máy được hoạt động này, là với cháu được ở ấn nút tạm dừng là thì chưa không có bát ăn. Đấy, nhưng nó có rửa đâu, dừng nữa, mình khóa lại. Ấn cả 2 nút ạ? 2 nút. Để mà khóa nhưng mà ấn nút là không có dụng. Không có tác dụng nữa. Đúng rồi. Mở như Các nào? cháu nó có ấn nên là nó cũng không. Để mà hoạt động lại bình thường phải tắt khóa đi. Ok. Đấy là rất xịn. Đây là Đưa cho bạn nước sau ai trùng nước lạnh ấy. Đây. khi máy được hoạt động nên mình vẫn có thể mở ra được.
khi mở ra nó sẽ dừng hết hoạt động. Đấy, tần số chương trình này. Máy. Đại loại là mỗi lần rửa bát là mất 2 tiếng 2 tiếng 20 phút. Đây chế độ rửa bán tải là 2 tiếng 20 phút. Còn nếu rửa kia thì là 3. Chế độ rửa Trên sở bao nhiêu? hả? Tầm lâu nhất là bao lâu? 3 tiếng 10 phút là chế độ rửa tiết kiệm. Tại sao tiết kiệm lại dài hơn là vì thay đổi nó rửa liên tục, nó là rửa ngâm ngủ rửa nó quá. Bây giờ là 21 rồi.